Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 31 tháng 7 của SBNC. Bản tin hôm nay sẽ có một số thông tin nổi bật sau đây. Liên quan đến sức mạnh quân đội Mỹ, lý do gì khiến Mỹ thất bại thảm hại trong cuộc chiến mô phỏng chống Trung Quốc bảo vệ Đài Loan? Trong khi đó, Trung Quốc có phản ứng gì khi nhóm tác chiến tàu sân bay HMS Queen Elizabeth của Anh Quốc đi qua Biển Đông, tới Nhật Bản để tập trận? Cũng tại khu vực châu Á, Triều Tiên lần đầu tiên họp tướng lĩnh phản đối thế lực thù địch tập trận điên rồ dai dẳng. Ở một diễn biến khác, Hải quân Nga và Ấn Độ tập trận ở biển Baltic. Đáng chú ý, Tổng thống Lukashenko nói không ngại ngờ Nga triển khai quân đội đến Belarus nếu cần thiết. Trong bối cảnh gì mà Mỹ vừa qua sơ tán 200 người Afghanistan đến đất nước cờ hoa? Thông tin nóng về dịch bệnh, Mỹ cảnh báo biến chủng Delta có độc lực cao, lây nhanh như thủy đậu. Xin mời quý vị theo dõi bản tin ngay sau đây. Mở đầu chương trình là thông tin về cuộc diễn tập quân sự mô phỏng chiến tranh bảo vệ Đài Loan của Mỹ. Theo Defense One, quân đội Mỹ đã gặp thất bại thảm hại và bị tê liệt ngay từ đầu khi đối thủ giả định phát động đòn tấn công vào mạng lưới thông tin trong cuộc chiến diễn tập diễn ra hồi năm ngoái. Không phải nói quá, đó là một thất bại thảm hại. Đại tướng John Hinton, Phó Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ, phải thốt ra như vậy khi nói về cuộc diễn tập bí mật hồi tháng 10 năm 2020. Đáng chú ý, Sputnik News cho đây là diễn tập mô phỏng một cuộc chiến với Trung Quốc. Theo đó, tướng Hinton nhấn mạnh lý do thất bại là vì đối thủ đang nghiên cứu kỹ lưỡng khả năng của quân đội Mỹ. Ông nói mặc dù luôn duy trì vị thế thống trị trên mặt trận thông tin kể từ chiến tranh vùng vịnh lần thứ nhất năm 1991, nhưng trong cuộc diễn tập năm ngoái, lần đầu tiên quân đội Mỹ lâm vào tình cảnh tê liệt ngay từ đầu. Trang Sputnik Insider còn dẫn lời tướng Hinton nói rằng hãy tưởng tượng những gì mà các đối thủ thực sự của chúng ta đã làm trong hơn 20 năm qua với lực lượng đông hơn, tập trung cao hơn. Từ kinh nghiệm thất bại trong cuộc diễn tập này, quân đội Mỹ đang cập nhật khái niệm hiệp đồng tác chiến với chiến lược mới nhằm tìm cách thay đổi phương pháp tác chiến trong thập kỷ tới. Theo Star and Spreader, Hinton cũng nói cơ hội thành công của Mỹ trong một cuộc đối đầu thực sự với đối thủ như Trung Quốc đang bị thu hẹp nhanh chóng. Theo ông, chuẩn bị cho chiến tranh là cách để ngăn chặn chiến tranh. Cũng liên quan đến Trung Quốc, Sputnik News hôm 30 tháng 7 đưa tin Bắc Kinh vừa lên tiếng cảnh báo sẽ có biện pháp đáp trả vì cho rằng Vương quốc Anh có hành vi khiêu khích khi điều cụm tàu sân bay HMS Queen Elizabeth tới Biển Đông. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Trung Quốc Ngô Khiêm tuyên bố hôm thứ Sáu rằng những hành động quân sự mà mới nhất là liên kết giữa Anh và Nhật Bản. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Trung Quốc Ngô Khiêm tuyên bố hôm thứ Sáu rằng những hành động quân sự mà mới nhất là liên kết quân sự giữa Anh và Nhật Bản, tốt nhất đừng bao giờ nhằm thử phá vỡ hòa bình khu vực. Hải quân Trung Quốc sẽ có hành động cần thiết để đáp trả lối hành xử kiểu như vậy. Trước đó, Hoàn Cầu Thời báo, cơ quan ngôn luận của chính quyền Bắc Kinh, còn đăng bài xã luận nhấn mạnh sẵn sàng chiến đấu cao và vẫn theo sát hải trình của nhóm tác chiến tàu sân bay. Bằng việc điều chiến hạm đi qua Biển Đông, Vương quốc Anh và Hoa Kỳ gần đây đã liên tục thách thức các tuyên bố chủ quyền phi pháp của Trung Quốc ở vùng biển nhạy cảm này. Theo Vera Snowen, chuyên gia nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh Hoàng gia Anh ở London, nhận định Trung Quốc không muốn đối đầu với một đồng minh lớn của Mỹ tại Biển Đông, song nước này chắc chắn sẽ làm rõ ý định của mình. Bà Nowen còn nói rằng, nếu Anh triển khai các chiến dịch tự do hàng hải trên Biển Đông, nhiều khả năng chúng ta sẽ chứng kiến tình huống tương tự tàu đổ bộ HMS Albion gặp phải năm 2018. Được biết, khi tàu Albion của Hải quân Anh hoạt động ở Biển Đông năm 2018, một chiến hạm Trung Quốc đã bám sát ở khoảng cách 200 mét, liên tục yêu cầu tàu Hải quân Anh rời đi. Trong khi đó, máy bay Trung Quốc lượn thấp trên đầu chiến hạm Anh. Ở một diễn biến khác ở khu vực châu Á vào ngày 30 tháng 7, tại một hội thảo lần đầu tiên giữa các chỉ huy, chính trị viên trong quân đội, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un đã cáo buộc thế lực thù địch tăng cường các cuộc tập trận quân sự điên rồ và dai dẳng để gây hấn. Một động thái dường như đang ám chỉ cuộc tập trận thường niên giữa Mỹ và Hàn Quốc. Tuy nhiên, theo hãng tin Yonhap, trong hội thảo trên, ông Kim không hề đề cập đến loại vũ khí mới nào và cũng không có bất kỳ thông điệp gì gửi đến Seoul và Washington. Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh Hàn Quốc và Mỹ đang cân nhắc về thời gian và cách thức tổ chức cuộc tập trận quân sự chung mùa hè hàng năm. Trong bối cảnh lo ngại kế hoạch này có thể ảnh hưởng tiêu cực tới tinh thần hòa giải sau khi Triều Tiên khôi phục các đường dây thông tin liên lạc liên triều trong tuần qua. Được biết, Hàn Quốc và Mỹ thường tổ chức cuộc tập trận chung mùa hè vào tháng 8, điều mà Bình Nhưỡng luôn phản đối vì coi chúng như một cuộc diễn tập cho chiến dịch xâm lược. Theo hãng tin MIR của Iran, cuối ngày 30 tháng 7, một quan chức cấp cao của Hàn Quốc đã kêu gọi hoãn cuộc tập trận vào tháng tới với Mỹ, nhấn mạnh rằng bây giờ là thời điểm thích hợp để Seoul và Washington hợp tác nhằm đưa Triều Tiên trở lại bàn đàm phán.
Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, hôm 30 tháng 7, Hải quân Ấn Độ cho biết các tàu chiến của Moscow và New Delhi đã tổ chức các cuộc tập trận chung ở biển Baltic trong 2 ngày 28 và 29 tháng 7. Các cuộc tập trận được tổ chức như một phần của cuộc diễn tập Indra của hai nước. Khinh hạm tàng hình Thapa của Hải quân Ấn Độ cùng các tàu hộ tống Senzo-Nidon và Odinsovo của Hải quân Nga đã thực hiện diễn tập các cuộc tấn công phòng không, trực thăng vận, tập trận đổ bộ lên tàu và nâng cao kỹ năng hiệp đồng tác chiến. Phát ngôn viên của Hải quân Ấn Độ Vikram Madhawan cho biết cuộc diễn tập cũng là một phần trong chuyến thăm của tàu khu trục tàng hình Ấn Độ Thapa đến Saint Petersburg để tham gia lễ kỷ niệm 325 năm thành lập Hải quân Nga. Ông cũng nhấn mạnh cuộc tập trận Indra là biểu tượng cho mối quan hệ chiến lược giữa hải quân hai nước, đồng thời góp phần thắt chặt tình hữu nghị lâu đời giữa Moscow và New Delhi. Reuters hôm 30 tháng 7 đưa tin, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko tuyên bố ông sẽ không ngần ngại nhờ Nga hỗ trợ quân sự nếu xuất hiện mối đe dọa đối với hai quốc gia, nhưng lưu ý rằng hành động như vậy là chưa cần thiết vào lúc này. Cụ thể, trong cuộc họp chính phủ hôm 30 tháng 7, ông Lukashenko khẳng định Belarus đã đối phó với tình trạng bất ổn mà không cần bất kỳ lực lượng bên ngoài nào và có thể tập hợp khoảng 500.000 quân một lúc, nhưng sẵn sàng triển khai quân đội Nga tại Belarus. Tổng thống Lukashenko nói rằng hiện tại không cần thiết nữa, chúng ta có một lực lượng vũ trang khá mạnh, đoàn kết và gọn nhẹ. Nếu vẫn chưa đủ, tất cả lực lượng vũ trang Nga sẽ được đưa tới đây. Nếu cần thiết, chúng ta sẽ không ngần ngại. Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cũng xác nhận rằng Moscow chưa nhận được yêu cầu chính thức nào từ chính quyền Minsk về việc triển khai quân Nga tại Belarus. Hiện nay, Nga vẫn duy trì quan hệ quân sự, kinh tế chặt chẽ với đồng minh Belarus, ngay cả khi các quốc gia phương Tây tẩy chay nước này sau cuộc bầu cử tổng thống gây tranh cãi vào năm ngoái. Hôm 30 tháng 7, chuyến bay đầu tiên chở 200 người giúp đỡ Mỹ trong thời gian tham chiến tại Afghanistan đã đến căn cứ quân sự ở Fort Lee ở Virginia, đợi hoàn thành các thủ tục giấy tờ cuối cùng và kiểm tra y tế. Họ được cấp thị thực nhập cư đặc biệt SIV cho phép mang theo gia đình của mình. Tổng thống Joe Biden tuyên bố đây chỉ là những người đầu tiên trong số các nhóm đủ điều kiện SIV được Nhà Trắng đẩy nhanh quá trình sơ tán đến Mỹ, cơ quan đại diện của Mỹ ở nước ngoài hoặc đến các nước thứ ba. Kế hoạch này giúp những người Afghanistan thuộc diện di tản được an toàn trong khi chờ hoàn thành thủ tục. 200 người đều phải trải qua kiểm tra lý lịch nghiêm ngặt và xét nghiệm COVID-19. Một số đã được tiêm phòng và số còn lại sẽ được tiêm tại Fort Lee. Dự kiến họ sẽ ở lại pháo đài Lee trong tối đa 7 ngày trước khi đoàn tụ với người thân hoặc gia đình bản xứ trên khắp nước Mỹ. Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin cho biết khoảng 300 nhân viên sẽ được điều động cung cấp dịch vụ hậu cần, chỗ ở tạm thời và hỗ trợ y tế tại Fort Lee. Ông nhấn mạnh Hoa Kỳ có nghĩa vụ đạo đức là giúp đỡ những người đã hỗ trợ đất nước mình. Trong khi đó, bạo lực ngày càng gia tăng ở Afghanistan đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhiều người nộp đơn SIV đạt yêu cầu và đợi làm thủ tục. Một vài báo cáo cho thấy nhiều người trong số họ đã bị lực lượng phiến quân báo thù. Tuy nhiên, Taliban phủ nhận thông tin trên. Chương trình SIV cũng bị chậm trễ bởi thời gian xử lý dài và các nút thắt quan liêu khiến cho khoảng 20.000 đơn đăng ký đang bị tồn đọng. Bộ Ngoại giao Mỹ đã bổ sung thêm nhiều nhân viên để xúc tiến xử lý hồ sơ. Những người nộp đơn đã thường xuyên tổ chức các cuộc biểu tình ở Kabul trong những tháng gần đây vì nguy cơ đối mặt với bạo lực gia tăng sau khi quân đội Mỹ hoàn thành việc rút quân vào cuối tháng 8. Chuyển sang thông tin về dịch bệnh, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC vừa qua cảnh báo biến chủng Delta có độc lực cao hơn chủng ban đầu ở Vũ Hán và khiến bệnh nghiêm trọng hơn, lây lan nhanh như thủy đậu. Đáng lưu ý, theo báo cáo được Washington Post trích dẫn cho thấy, người tiêm đủ 2 mũi vaccine cũng có thể lây truyền biến chủng Delta với tốc độ tương tự như người chưa tiêm chủng. Tuy nhiên, các chuyên gia Mỹ khẳng định vaccine vẫn có hiệu quả cao trong việc ngăn ngừa bệnh trở nên nghiêm trọng, giảm tỷ lệ nhập viện và tử vong. CDC dự kiến công bố tài liệu này nhằm củng cố quyết định gây tranh cãi của bà Rochelle Walensky, giám đốc CDC hồi đầu tuần. Bà Walensky khuyến cáo ngay cả khi người đã tiêm chủng đầy đủ cũng phải đeo khẩu trang tại những nơi có nguy cơ lây nhiễm cao. Báo cáo của CDC còn đánh giá Delta có mức độ lây tương đương với virus gây bệnh thủy đậu. Đây là một trong những virus hiện nay có mức độ truyền nhiễm cao nhất. Delta cũng lây nhanh hơn virus cúm thông thường, virus cúm Tây Ban Nha và virus đậu mùa. Tài liệu cho biết, bước tiếp theo ngay lập tức của CDC là thừa nhận cuộc chiến chống đại dịch đã thay đổi. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh SBNC.